Trùm giang hồ Bình Kiểm và kế hoạch bắt giữ người nổi tiếng quay clip nhạy cảm để kiếm tiền. Nguyễn Đức Bình, tức Bình Kiểm, lên kế hoạch quy tụ đàn em là giang hồ cộng cán lên kế hoạch bắt giữ người nổi tiếng, ca sĩ để quay clip nhạy cảm gửi ra nước ngoài với mục đích kiếm tiền. Ngày 7 tháng 11, Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an thông tin về chuyên án bắt giữ Phạm Đức Bình, hay còn gọi là Bình Kiểm, sinh năm 1970, quê Quảng Ninh. Bình Kiểm là đối tượng giang hồ cộng cán, có nhiều tiền án, tiền sự, từng cầm đầu băng nhóm tội phạm đặc biệt nguy hiểm. Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án chế tạo, mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, không tố giác tội phạm, tàng trữ trái phép chất ma túy, khởi tố 16 can, đồng thời mở rộng vụ án truy xét các đối tượng có liên quan. Theo tài liệu điều tra, tháng 4 2024, sau khi nắm được thông tin Bình Kiểm ra tù, các trinh sát phòng trọng án Cục Cảnh sát Hình sự nắm thông tin, dựng mối quan hệ của đối tượng. Qua đó phát hiện thông tin Bình Kiểm có biểu hiện rủ rê, lôi kéo, tụ tập đàn em, móc nối các đối tượng là bạn tù và đối tượng hình sự để tạo thành băng nhóm. Bình bàn bạc với đồng bọn lên kế hoạch góp tiền mua vũ khí quân dụng và tổ chức sự kiện mời một số người mẫu, ca sĩ nổi tiếng tham gia, sau đó bắt cóc, sử dụng vũ khí đe dọa, cưỡng ép quan hệ tình dục và quay clip chuyển cho đồng bọn tại Mỹ để phát tán trên các trang web khiêu dâm nhằm kiếm tiền. Theo cảnh sát, Bình Kiểm đánh bóng hình ảnh, kêu gọi đàn em to cao, đẹp trai, đi xe sang là đồng bọn có kinh tế để huy động nguồn tài chính tổ chức sự kiện và nghĩ ra việc phạm tội nêu trên. Để thực hiện hành vi phạm tội, thông qua mạng xã hội, Bình Kiểm đã liên hệ Nguyễn Tuấn An, 1983, Từ Yên, có 2 tiền án, 3 tiền sự, tìm mua súng AK và đạn để chuyển từ nước ngoài về Việt Nam. Đại tá Lê Khắc Sơn, trưởng phòng trọng án Cục Cảnh sát Hình sự cho biết, thực hiện phương châm phòng ngừa từ sớm, từ xa, với tinh thần kiên quyết chặn đứt nguồn cung cấp vũ khí từ nước ngoài, ngăn chặn không để vũ khí thẩm lậu vào Việt Nam, không để vũ khí lọt vào tay tội phạm. Đặc biệt là không để các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội, Cục Cảnh sát Hình sự đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an và phòng trọng án chủ trì đấu tranh, triệt phá băng nhóm Bình Kiểm. Liên quan đến chuyên án trên, Bộ Công an Lào đã bắt giữ, khởi tố bị can đối với 4 đối tượng. Trong đó có đối tượng người Lào gốc Việt Nam là đối tượng hình sự cộng cán tại Lào. Tang vật thu giữ tại Việt Nam và Lào gồm 3 súng AK, 8 khẩu súng quân dụng, trên 1.400 viên đạn, 5 hộp tiếp đạn, 5 áo giáp chống đạn. Theo tài liệu, Nguyễn Đức Bình từng bị tuyên án 30 năm tù giam về các tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản và mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng. Sau gần 20 năm, Bình Kiểm ra tù trước thời hạn và sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh. Nguyễn Đức Bình từng tham gia vào lực lượng kiểm soát quân sự ở thành phố Hồ Chí Minh. Sau khi rời quân đội, đối tượng dấn thân vào giang hồ và với bản chất ngang tàng, hung hãn đã nhanh chóng trở thành đàn anh số má và vào tù ra tội nhiều lần. Thời gian này, Bình cầm đầu băng nhóm bảo kê, tranh giành địa bàn, cho vay lãi nặng, đòi nợ thuê, mở sòng bạc, vũ trường. Bình Kiểm từng gây hấn với nhiều dân anh chị ở thành phố Hồ Chí Minh một thời, trong đó có lần thách thức ông trùm Nam Cam, tức Trương Văn Cam. Cuối năm 2005, Bình Kiểm cùng đàn em thực hiện vụ bắt cóc thiếu gia Trần Trọng Ngân, con của đại gia, để đòi tiền chuộc 10 triệu USD. Nhưng công an thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng điều tra, bắt giữ toàn bộ băng nhóm giang hồ của Bình Kiểm.